Internet mà chúng ta dùng mỗi ngày, từ xem YouTube, gọi video, chuyển tiền, gửi email, nó không bay trên vệ tinh như nhiều người nghĩ, mà hơn 95% dữ liệu quốc tế của thế giới đang chạy qua một hệ thống rất thầm lặng, đó là cáp quang dưới biển, nó nằm sâu dưới đáy của đại dương. Cáp quang biển được nối với nhau như thế nào và cá mập có cắn được hay không, giống như những lời đồn. Hãy nói về cáp quang biển với Việt Nam trước cho trực quan. Ví dụ như là dữ liệu từ Việt Nam đi đâu trước tiên, tất nhiên nó không đi thẳng sang Mỹ hay châu Âu mà phải đi vòng qua những trung tâm Internet lớn của châu Á. Phổ biến nhất sẽ là Hồng Kông, Singapore và Nhật Bản. Đây là những nơi tập trung dày đặc trung tâm dữ liệu, máy chủ của những tập đoàn công nghệ toàn cầu như là Google, Meta, Amazon hay là Microsoft. Internet sẽ luôn chọn đường ngắn nhất, ổn định nhất và rẻ nhất, nên với Việt Nam, việc đi qua những trung tâm này cũng là hợp lý nhất. Từ Việt Nam thì dữ liệu thường đi theo hai hướng chính. Một là đi xuống phía Nam sang Singapore, trung tâm Internet lớn nhất của Đông Nam Á. Hai là đi lên phía Bắc qua Hồng Kông hoặc Nhật Bản, rồi từ đó vượt Thái Bình Dương sang Mỹ hoặc vòng qua Trung Đông để sang châu Âu. Việt Nam giống như một nhánh ở trong mạng lưới đó, chứ không phải là điểm cuối. Có nghĩa là tin nhắn bạn đang gửi, một cái icon, một cái emo, một cái trái tim bạn gửi cho ai đó ở bên nước ngoài, hoặc là video này mà bạn đang xem ở nước ngoài thì cũng đã phải đi theo cái đường như vậy. Và để làm được việc này thì Việt Nam đã tham gia vào rất nhiều tuyến cáp quang biển quốc tế, trong đó có những cái tên rất quen thuộc với người dùng Internet, bởi vì cứ nghe thấy những cái tên này biết rằng mạng đang bị chậm hoặc sắp sập. Tuyến nổi tiếng nhất là AAG, một tuyến đã khá cũ, từng gánh phần lớn lưu lượng Internet quốc tế của Việt Nam trong nhiều năm. Vì đi qua vùng biển đông đúc và đã hoạt động lâu, AAG thường xuyên gặp sự cố. Sau này thì Việt Nam mới có thêm một số tuyến mới như là APG, IA hay là ADC. Những tuyến này thì hiện đại hơn, dung lượng lớn hơn và giúp chia tải cho tuyến cũ. Khi cáp quang biển gặp sự cố, Internet của Việt Nam sẽ không bị mất hoàn toàn mà bị chuyển hướng. Những dịch vụ trong nước thường thì vẫn ổn, nhưng những dịch vụ quốc tế như là xem video, họp online, tải dữ liệu từ nước ngoài sẽ chậm thấy rõ. Cảm giác lag là không cần phải bàn cãi. Vậy thì để Internet chuyển đi được như vậy, cáp quang biển thực chất nó là cái gì? Nói đến cáp quang thì nhiều người hình dung ra một sợi dây mảnh dễ đứt và thả lơ lửng ở dưới lòng biển. Thực tế thì ngược lại, cáp quang biển là một khối gồm các cơ khí, điện và quang, nhiều lớp, được thiết kế để sống sót dưới áp suất khủng khiếp, nước mặn ăn mòn và mọi rủi ro từ con người đến sinh vật biển. Ở lõi sâu nhất đó chính là sợi quang học, nơi ánh sáng mang dữ liệu chạy với tốc độ gần bằng tốc độ ánh sáng. Bao quanh nó là những gen chống nước, rồi đến lớp đồng dùng để cấp điện, tiếp theo là lớp thép gia cường và cuối cùng là lớp nhựa đặc biệt để chống mài mòn. Ở vùng nước sâu vài nghìn mét, nơi gần như không có tàu thuyền hay hoạt động của con người, cáp có thể khá mảnh, nhưng càng gần bờ, cáp càng to và càng nặng. Có những đoạn nặng đến hàng chục cân mỗi mét, bởi vì lý do rất đơn giản, gần bờ là nơi nguy hiểm nhất. Có cáp rồi thì khi có Internet ở trong đó, nó sẽ đi qua đại dương. Hãy tưởng tượng bạn gửi tin nhắn từ Việt Nam sang châu Âu, tin nhắn đó không nhảy một phát qua vệ tinh, mà nó phải đi qua nhiều tuyến cáp quang biển, băng qua Biển Đông, Ấn Độ Dương, Trung Đông, Địa Trung Hải rồi mới tới nơi. Dữ liệu cũng không phải là các gói điện chạy trong dây đồng, mà là xung ánh sáng chạy trong sợi thủy tinh. Ánh sáng này liên tục bị yếu dần theo quãng đường, và nếu không có hỗ trợ, nó sẽ chết rất nhanh. Để giải quyết vấn đề đó, con người đặt dọc theo tuyến cáp những cái bộ khuếch đại như là khuếch đại quang, nó cũng giống như là cái trạm biến áp với điện, hay là cái khuếch đại ngày xưa chúng ta dùng ở trong tivi để mà xem sóng cho nó ổn định ấy. Và cứ khoảng 60 cho đến 100 km lại có một bộ. Những thiết bị này thì không cần hiểu dữ liệu là gì, không biết video hay là email, mà chỉ làm một việc duy nhất, khuếch đại ánh sáng để nó tiếp tục đi. Nguồn điện cho toàn bộ hệ thống này không lấy từ pin hay năng lượng biển, mà được cấp trực tiếp từ đất liền, chạy dọc theo lớp đồng ở trong cáp. Đây là lý do vì sao cáp quang biển vừa là hệ thống quang học, vừa là hệ thống điện cực kỳ ổn định. Có những cái tuyến rồi thì làm thế nào để nối chúng với nhau? Tất nhiên là không có chuyện cắm rắc như là dây mạng ở nhà. Việc nối cáp quang biển là một trong những công việc chính xác nhất của ngành kỹ thuật. Khi hai đoạn cáp cần nối, kỹ sư phải tuốt bỏ từng lớp bảo vệ để lộ ra sợi quang mảnh hơn sợi tóc người. Hai đầu sợi này chỉ được đưa vào máy hàn chuyên dụng, dùng hồ quang điện cực nhỏ để hàn lại, sai số cho phép chỉ ở mức vài phần triệu mét. Sau khi hàn xong, sợi quang lại được bòng lại từng lớp như ban đầu để đảm bảo kín nước, chịu lực và không làm suy hao tín hiệu. Câu hỏi tiếp theo, cáp quang biển có được chôn dưới đáy biển hay không? Câu trả lời là có, nhưng không phải chỗ nào cũng chôn. Ở gần bờ biển, nơi có tàu cá, neo tàu, hoạt động nạo vét và con người qua lại dày đặc, cáp thường được đào sâu 1 cho đến 3 mét dưới đáy biển. Việc này được thực hiện bằng những con tàu đặc biệt kéo theo thiết bị giống như một cái lưỡi cày khổng lồ. Ra xa bờ thì nước sâu hàng nghìn mét, môi trường trở nên yên tĩnh đến lạ thường. Ở đó cáp thường chỉ được đặt dưới đáy biển vì gần như không có tác động nào từ bên ngoài.
Ở độ sâu 5.000 đến 6.000 mét, đáy biển giống như một sa mạc tĩnh lặng nơi cáp có thể nằm yên hàng chục năm mà không ai đụng đến. Thế con cá mập nó có đụng vào cáp quang biển hay không? Nó có cắn được cáp quang biển hay không? Đây là một câu hỏi nổi tiếng nhất mỗi lần nhắc đến cáp quang biển và mỗi lần cáp quang bị đứt, và cũng là một trong những hiểu lầm nhiều nhất. Gần như ai cũng nghe đến câu chuyện cá mập cắn cáp, đến mức nó trở thành một giai thoại nửa đùa nửa thật trên mạng xã hội mà lâu dần thì người ta cũng tin đó là thật. Câu trả lời là có, cá mập đã từng cắn cáp nhưng cực kỳ hiếm và ngày nay gần như không còn đáng kể. Điều quan trọng là phải hiểu vì sao chuyện đó từng xảy ra. Cá mập nó không cắn cáp vì tò mò phá hoại, cũng không phải vì ghét Internet, mà đơn giản là nó cắn nhầm mà thôi. Cá mập là một trong những loài săn mồi có hệ thống cảm nhận tinh vi nhất đại dương. Ngoài thị giác và khứu giác, chúng còn sở hữu một cơ quan đặc biệt gọi là khả năng cảm nhận điện trường. Nói đơn giản, cá mập có thể phát hiện ra những xung điện cực yếu phát ra từ cơ thể sinh vật sống, kể cả khi con mồi đang ẩn dưới cát hoặc bùn. Chính khả năng này giúp chúng săn mồi hiệu quả trong môi trường nước đục và tối. Trong khi đó, cáp quang biển không chỉ truyền ánh sáng, dọc theo cáp còn có lớp đồng để cấp điện cho các bộ khuếch đại tín hiệu nằm cách nhau hàng chục cây số. Lớp cấp điện này tạo ra một từ trường rất yếu đến mức con người thì không cảm nhận được, nhưng mà cá mập thì nó lại cảm nhận được. Và chính cái sự nhầm lẫn này đã dẫn đến những vụ cá mập cắn cáp được ghi nhận trong quá khứ, chủ yếu là rơi vào giai đoạn vài chục năm trước khi công nghệ cáp biển còn đơn giản hơn hiện nay. Tuy nhiên cần nhấn mạnh rằng ngay cả trong thời kỳ đó, số vụ việc mà cá mập cắn cáp cũng không nhiều và hiếm khi xảy ra hư hỏng nghiêm trọng. Từ những sự cố hiếm hoi ấy, ngành cáp biển đã nhanh chóng rút kinh nghiệm. Công nghệ hiện đại ngày nay đã che chắn điện từ tốt hơn rất nhiều, khiến tín hiệu điện gần như không còn lộ ra môi trường xung quanh. Đồng thời vỏ cáp cũng được gia cố cứng hơn, đặc biệt là những khu vực có nguy cơ sinh vật biển tiếp cận. Với cấu trúc nhiều lớp thép và nhựa siêu bền, cáp quang biển hiện đại gần như không phải là thứ mà răng của bất kỳ một con gì có thể làm hỏng. Vì vậy trong thực tế ngày nay, khả năng cá mập cắn cáp đến mức gây đứt Internet là gần như bằng không. Ngành viễn thông quốc tế hiện không coi cá mập là mối đe dọa nghiêm trọng đối với cáp quang biển nữa. Điều thú vị là khi nhìn vào thống kê các sự cố cáp quang biển, thủ phạm lớn nhất không phải là cá mập hay cái con gì đó mà lại chính là con người. Phần lớn các vụ đứt cáp xảy ra ở vùng nước nông, gần bờ, nơi hoạt động tàu thuyền diễn ra dày đặc. Neo thả trúng tàu, tàu cá kéo lưới cào vào khu vực có cáp hay những hoạt động xây dựng nạo vét ven biển đều có thể gây hư hại nghiêm trọng. Đây mới là nguyên nhân khiến cáp quang thường gặp sự cố. Nói cách khác, cá mập nó không nói được tiếng người nên nó vẫn bị oan bấy lâu nay. Gặp sự cố rồi thì sẽ xử lý bằng cách nào? Khi cáp bị đứt, hệ thống giám sát trên bờ sẽ phát hiện suy hao tín hiệu gần như ngay lập tức. Bằng các phép đo quang học, kỹ sư có thể xác định vị trí sự cố với sai số chỉ vài trăm mét giữa một đại dương mênh mông. Vài trăm mét giữa đại dương mênh mông cũng đã là rất giỏi rồi. Sau đó, tàu sửa chữa cáp được điều tới. Tàu sẽ thả móc đặc biệt xuống đáy biển, kéo cáp quang lên boong. Phần hư hỏng được cắt bỏ, nối lại bằng quy trình hàn chính xác như ban đầu, rồi lại thả xuống đáy biển. Nếu sự cố gần bờ và thời tiết thuận lợi, việc sửa chữa có thể mất vài ngày. Nhưng nếu ở xa, nước sâu hoặc gặp bão, thời gian có thể kéo dài nhiều tuần với chi phí lên đến hàng triệu đô la Mỹ cho một lần sửa. Cáp quang biển mà gặp sự cố thì có thể làm chậm Internet của cả một quốc gia. Bởi vì chúng ta chỉ nghĩ đến YouTube, chúng ta nghĩ đến mạng xã hội, nhưng cáp quang biển còn là gì? Ở đó nó mang theo giao dịch ngân hàng, mang theo dữ liệu chứng khoán, mang theo hệ thống định vị, mang theo dịch vụ đám mây, mang theo hạ tầng của cả một nền kinh tế số. Một quốc gia có ít cáp dự phòng sẽ rất nhạy cảm với sự cố. Khi một tuyến gặp vấn đề, lưu lượng phải dồn sang tuyến khác, dẫn tới tắc, nghẽn, thậm chí là gián đoạn dịch vụ. Đây là lý do vì sao các nước phát triển luôn đầu tư nhiều tuyến cáp song song, đa hướng để không phụ thuộc vào một sợi dây sinh mệnh duy nhất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.